xì đi một xì đây là bước đi bốn lít à nhá bỏ mày quay cả thằng bố đi mình ghép pha luôn thì nó bê tông xuống nó mới chắc. Nhìn dây này không chạm dây là được. Thế à? Không chạm dây à? Mày nhìn có bên nào chạm dây không? Cái đây là khác. Về.
cao một tí sắt chảy máu. Dạ trong 10 phân. Bữa mong bữa có xa. Đó, được rồi. Chúng nó nặng cái dữ chứ. Chúng nó nặng cái dữ chứ. Đi đâu? Hai nó ngủ ở trong nhà. Bây giờ nó ngủ trong nhà, thằng này đến toán là ngủ nhà. Sơn lại không? Mua máy đi. Để chúng nó nặng cái nhiều chứ. Chúng nó chẳng này đi đâu? Hay nó ngủ ở trong nhà. Có khi là nó ngủ trong nhà, thằng này đến thằng toán là ngủ nhà.